Xin chào các bạn. Quan niệm sai lầm về rối loạn mỡ máu vẫn còn tồn tại. Mặc dù là các phương tiện truyền thông cũng đã đưa nhiều các cái thông tin về rối loạn mỡ máu, đặc biệt là biến chứng về tim mạch, đột quỵ, nhẹ hơn thì là cao huyết áp, đái đường. Tuy nhiên, những cái quan niệm sai lầm về rối loạn mỡ máu đã làm cho cái nguy cơ cái bệnh này nó tăng lên. Chính vì vậy, hôm nay bác sĩ Bảo giới thiệu với các bạn 4 quan niệm sai lầm về rối loạn mỡ máu. Mong các bạn xem hết video để hiểu thế nào là những cái quan niệm hiện nay vẫn tồn tại, những cái sai lầm rối loạn mỡ máu là như thế nào, giúp cho chúng ta quản lý tốt hơn về sức khỏe của mình. Chào mừng các bạn đã quay trở lại video cùng bác sĩ Bảo. Hôm nay bác sĩ Bảo giới thiệu 4 quan niệm sai lầm về rối loạn mỡ máu thường gặp. Thứ nhất là quan niệm cholesterol luôn là có hại cho cơ thể. Liệu có đúng không? Thì rất nhiều người quan niệm là cholesterol là một chất có hại thật. Tuy nhiên điều này là không chính xác. Bản chất cholesterol là một chất béo có trong máu, là thành phần không thể thiếu để tạo nên màng tế bào. Như vậy là không thể hại được, đúng không? Đóng vai trò trung tâm trong quá trình chuyển hóa, sinh hóa. Cơ thể rất cần cholesterol là để sản xuất ra hormone này, axit mật và vitamin D, lại cần thiết cho hoạt động của não, cho hệ miễn dịch, đảm bảo về chức năng sống còn và duy trì nòi giống nữa. Cholesterol chỉ gây hại khi mà hàm lượng cholesterol trong máu vượt ngưỡng cần thiết của cơ thể. Vì cholesterol không tan trong nước nên nó được vận chuyển bởi các lipoprotein, tức là một loại protein kết hợp với lipid, bao gồm có lipoprotein mật độ thấp LDL và mật độ cao tức là HDL. Cái LDL cholesterol thì là bản thân của nó là tên là low density lipoprotein cholesterol, người ta cho là cholesterol xấu. Và HDL cholesterol có nghĩa là high density lipoprotein cholesterol, tức là lipoprotein tốt. Tại sao lại có cái quan niệm là như vậy, là xấu? Là vì khi mà cái cholesterol có cái tỷ trọng thấp ấy, thì nó làm tăng cái nguy cơ xơ vữa động mạch. Còn HDL cholesterol tức là cholesterol tốt, dọn dẹp, nó làm giảm cái LDL, thì nó vận chuyển những cái dư thừa của LDL để đưa về gan tiêu hủy. Chính vì vậy mà biệt danh là cholesterol tốt. Như vậy là nó tồn tại hai dạng cholesterol, một loại tốt và một loại xấu. Cái lượng cholesterol xấu theo một cái thông tin về cái chỉ số của nó trên 3,3 mmol trên lít, và lượng HDL cholesterol tức là cholesterol tốt là anh dọn dẹp, là anh ấy rất có lợi, cho nên là càng nhiều thì càng tốt, thì yêu cầu của nó phải trên lớn hơn 1 mmol trên lít. Đó, thì đây là những cái chỉ số mà được tham khảo trong quá trình quản lý sức khỏe, chúng ta phải nắm được những chỉ số như này. Cái điều thứ hai, cái quan niệm sai lầm thứ hai là người trẻ không bị rối loạn mỡ máu. Thì điều này có đúng không? Trước đây thì rối loạn mỡ máu thì thường xuất hiện ở người cao tuổi. Hiện nay thì ngày càng có nhiều người trẻ mắc bệnh. Và theo thống kê của Bộ Y tế Việt Nam, khoảng 26% người có độ tuổi 25 đến 74 bị rối loạn mỡ máu. Và một nghiên cứu ở Thái Bình vào năm 2020 cho thấy có đến 56,1% những người trên 30 tuổi bị rối loạn mỡ máu. Nhưng ở tại Mỹ đấy, thì gần 94 triệu người từ 20 tuổi trở lên có chỉ số cholesterol toàn phần cao hơn 5,2 mmol trên lít, tức là tương đương với lại 200 mg trên decilit. Thì lý do tại sao là những người trẻ lại tăng như vậy thì người ta cho là do lối sống, do đời sống cao, thừa dinh dưỡng, là ít vận động, ăn quá nhiều chất đạm, chất béo nhưng lại thiếu hụt các cái chất xơ, vitamin, rồi lạm dụng rượu bia và hút thuốc lá, rối loạn mỡ máu. Đây nó thuộc về cái lối sống, cái chế độ sinh hoạt, nó đã ảnh hưởng đến cái vấn đề rối loạn mỡ máu. Và quan niệm sai lầm thứ ba nữa là rối loạn mỡ máu thì không xảy ra ở người gầy. Cái điều này có đúng không? Trước đây chỉ có béo phì, bụng vệ thì gọi là rối loạn mỡ máu, nhưng cái người gầy thì phải có rối loạn mỡ máu không? Thì theo các chuyên gia thì chỉ có căn cứ vào cái chỉ khối cơ thể, tức là BMI, Body Mass Index, viết tắt là BMI, tức là BMI, để đánh giá tình trạng sức khỏe
là không chính xác. Nếu chỉ căn cứ vào cái chỉ số này thì không chính xác. Gầy và mỡ máu trong máu là hai cái thông số nó độc lập với nhau. Mặc dù tỷ lệ rối loạn mỡ máu ở người thừa cân béo phì rất cao, nhưng điều này không có nghĩa là căn bệnh này miễn nhiễm với người gầy. Và người gầy vẫn có thể bị rối loạn mỡ máu nếu chế độ ăn uống không lành mạnh, như ăn nhiều thức ăn nhanh này, thực phẩm chế biến sẵn này, thịt mỡ này, lạm dụng rượu bia và hút thuốc lá. Ngoài ra, cholesterol trong cơ thể được hình thành từ hai nguồn, 20% từ thực phẩm và 80% do cơ thể tự tổng hợp. Thì một số người mặc dù không thừa cân, thậm chí là gầy, có chế độ ăn uống sinh hoạt hợp lý, nhưng LDL receptor của tế bào bị suy yếu, không tiếp nhận cholesterol và chuyển cholesterol vào trong tế bào, cho các mô và cơ quan sử dụng, thì vẫn có thể bị rối loạn mỡ máu. Rối loạn mỡ máu không có gì, có nghĩa là cái quá trình đó nó bị tổn thương tại cái receptor ở nơi tổng hợp của nó, tức là ở tế bào gan. Tức là khi vận chuyển từ thực phẩm, thức ăn vào và gầy, nhưng ăn uống vào thì vận chuyển đến gan nhưng nó lại không nhận để tiêu hóa, để tổng hợp, để chuyển hóa, thì cái hàm lượng nó cao ở trong máu thì vẫn có thể là bị tăng, bị rối loạn mỡ máu. Receptor tức là cái nơi tiếp nhận để đưa vào tế bào để tổng hợp, thì nó không tiếp nhận được, thì đó có nghĩa là do 20% này do thức ăn đưa vào thì không được tổng hợp và nó lưu hành trong máu thì gây tăng. Cái quan điểm thứ tư đó là rối loạn mỡ máu không có gì nguy hiểm cả. Cái quan niệm này thì có đúng không? Là bởi vì người ta chỉ nhìn thấy rằng là cái mỡ máu này người ta vẫn sinh hoạt bình thường, không có cái biểu hiện để cấp cứu cả. Là do cái rối loạn mỡ máu này nó diễn tiến trong một thời gian rất là dài, âm thầm, nó không có triệu chứng gì báo trước cả, cho nên là người ta có quan niệm sai lầm, là chủ quan rằng bệnh nhân này không nguy hiểm. Tuy nhiên rối loạn mỡ máu là cái sát thủ thầm lặng của nhiều bệnh lý tim mạch nguy hiểm như là xơ vữa động mạch, tăng huyết áp, thiếu máu cục bộ, nhồi máu cơ tim, đột quỵ. Theo thống kê của Bộ Y tế thì mỗi năm có tới 11.000 người Việt tử vong do đột quỵ. Đó. Thì trong đó 75% các ca đột quỵ có liên quan trực tiếp, gián tiếp đến tình trạng thừa cholesterol. Chỉ có những con số làm chúng ta giật mình thôi. Còn bình thường xung quanh ta có thấy ai rối loạn mỡ máu đâu, phải không ạ? Chính vì vậy, việc kiểm soát tốt các yếu tố nguy cơ để bảo vệ sức khỏe, ngăn ngừa các biến chứng nguy cơ tử vong do rối loạn mỡ máu gây ra là điều hết sức cần thiết. Và các chuyên gia đã khuyến cáo rằng để phòng ngừa và hỗ trợ điều trị rối loạn mỡ máu đó, thì người bệnh cần duy trì một lối sống lành mạnh như là luyện tập thể dục ít nhất là 30 phút một ngày và kéo dài 5 ngày trên tuần là ít. Thực hiện chế độ ăn uống khoa học, hạn chế các thức ăn nhiều dầu mỡ, thịt đỏ hoặc dầu cholesterol như các cái nội tạng động vật, các cái chất bột đường hay là những cái thực phẩm chế biến sẵn đóng hộp. Thay vào đó là nên tăng cường rau xanh, trái cây tươi, các cái loại ngũ cốc nguyên hạt, bỏ rượu bia thuốc lá, dành cái thời gian nghỉ ngơi, tránh căng thẳng và không quên là kiểm tra định kỳ, xét nghiệm các cái chỉ số của mỡ máu để biết cái thực trạng cái sức khỏe của mình như thế nào. Trên đây bác sĩ Bảo đã giới thiệu về 4 cái quan niệm sai lầm về rối loạn mỡ máu thường gặp. Nếu như các bạn thấy hay thì hãy like, chia sẻ và không quên ủng hộ kênh YouTube Bác sĩ Bảo để biết thêm thông tin mới nhất bác sĩ Bảo đưa tin. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.